Chào các bạn, chào mọi người. Hôm nay mình trở lại và mình lại nói về cái chuyện tiết kiệm điện, nhưng mà lần này là tiết kiệm điện cho âm ly. Mình đã thử cho các bạn nhìn thấy luôn. Từ 0,1A khi mình lắp con tụ 105 vào sẽ giảm xuống còn 0,9A. Như vậy là dòng đã giảm. Và mình thử đi nhìn lại cho các bạn nhìn thấy là tụ lắp tụ vào là nó có tác dụng giảm dòng. Tuy nhiên ở đây mình đang để ở cái âm ly ở cái mức độ là không có tải. Mình để không có tải. Thứ hai nữa là cái lúc bận bởi nhỏ cũng sẽ tốn điện, cho nên mình mới đưa một cái thông số quyết định như sau. Mình chỉ bù 2 microfarad mà thôi, không bù nhiều, bởi vì có lúc vặn to cũng vặn nhỏ, nhưng mà vặn nhỏ thì nếu bù nhiều quá thì nó tốn điện hơn, thì tội gì phải vặn thì phải bù nhiều. Nhưng tại sao mình lại không sử dụng cái hai con tụ 105 hoặc một con tụ 205 cho nó gọn gàng? Tức là chỉ duy nhất một con tụ thôi mà mình lại phải dụ tới những 3 con tụ. Một con 105 và một con 474, hai con 474. Đó là để mình chống nhiễu. Tức là để cái tụ này nó sẽ dẫn tần số cao rất là tốt so với cái tụ các bạn sử dụng tụ 2UF hay là 205. Và khi các bạn đấu vào âm ly thì các bạn đấu ở sau công tắc và chống nhiễu, chống ù, làm ổn định đường điện hơn, và âm ly sẽ nghe hay hơn, chắc hơn, ấm hơn. Còn nhiều nguyên nhân, rất nhiều nguyên nhân, hàng trăm nguyên nhân khác, nhưng đây là một nguyên nhân để các bạn giảm nhiễu cho âm ly.